Tản văn Bâng khuâng mùa thu. Tác giả Nguyễn Anh Đào. Nguồn Văn nghệ Thái Nguyên.vn. Xin kính mời các bạn cùng nghe. Bâng khuâng mùa thu. Thế là mùa thu lại về. Cái sắc nắng như tơ, từng sợi thả xuống vàng óng ánh. Khói sương lãng đãng trên mặt sông quê, những con phố trải vàng lao sao lá rụng. Mỗi buổi sớm heo may, bầu không khí dịu dịu mát lành. Và một khung trời xanh biếc cao vời vợi, mây trắng bồng bềnh như mơ. Tháng 8 mùa thu cũng là mùa của những ngày hội non sông. Rồi những ngày mùa thu này, các bậc cha mẹ, ông bà lại đưa con cháu mình đến trường khai giảng năm học mới. Nhìn các cháu diện những bộ quần áo mới, tay cầm những chùm bóng bay hay những bông hoa đỏ thắm đến trường. Rồi tiếng trống trường vang lên, trong lòng ta chợt bồi hồi, bâng khuâng như thuở nào được cấp sách, còn thơm mùi giấy mới tung tăng đến trường cùng bạn bè trang lứa. Mùa thu còn có ngày rằm tháng 7, thường gọi là Tết Trung Nguyên. Người ta mở hội Vu Lan Bồn lấy việc cúng tế nhằm mục đích là siêu độ các vong nhân, xá tội vong nhân. Còn hiện tại, ngày rằm tháng 7 chủ yếu được hiểu như là một mùa thu báo hiếu với cha mẹ, tiên tổ. Nhưng nhớ nhất vẫn là ngày rằm tháng 8, còn gọi là Tết Trung Thu hay Tết Trông Trăng. Vào ngày đó, nhà nào cũng sắm một mâm cỗ trông trăng. Ngày xưa, chủ yếu là cây nhà lá vườn như bưởi, na, hồng, thị, chuối, nhãn, đu đủ. Giờ có thêm nhiều loại hoa quả khác và các loại bánh đắt tiền, mẫu mã đẹp, hấp dẫn trên mâm cỗ. Trăng thu sáng vàng vọt, lũ trẻ lại cùng nhau rước đèn. Đêm trung thu lấp lánh nhiều loại đèn, hình cá đẹp, hình ông sao, đèn kéo quân, voi, ngựa, rồng, kỳ lân, sư tử. Tiếng trống thùng thình vang khắp làng quê, thành thị. Ở thành phố bây giờ kinh tế phát triển, mỗi tổ dân phố hay một nhóm gia đình làm những cái đèn to tướng để thi thố. Các cháu nhỏ được ngồi trên ô tô chở mô hình diễu quanh các con phố chính, đánh trống, reo hò, ca hát ầm ĩ. Mùa thu, mùa của hoa thơm trái ngọt, những trái thị vàng thơm hương, những trái chuối tiêu chín vàng trứng cuốc, quả na, quả bưởi, quả hồng, quả nhãn và bao nhiêu thứ quả nữa đang căng mình dâng hương, dâng vị ngọt cho đời. Rồi hoa cúc, một loài hoa trị vì của mùa thu, nở vàng trên khắp vườn nhà ngõ xóm, nở như chưa bao giờ được nở, khoe màu vàng rực rỡ, nao cả lòng người. Mùa thu, mùa của những đàn chim gáy, mùa của từng đàn chim các loại líu ríu gọi bầy, mùa của bạn trai, bạn gái xây tổ ấm, hương cốm thơm phảng phất đâu đó, những hạt cốm xanh ngọc trong đến nõn nà, mang hương trời khí đất của hồn quê và huyền thoại làng, được bọc bằng lá sen, bên ngoài buộc bằng sợi rơm vàng, phảng phất hương thơm thoát tục, một món quà dân dã mà quý biết bao của người dân đất Việt. Mùa thu, mùa của bình yên và dịu dàng, đã đi vào những vần thơ, khúc hát, vào bức tranh bức ảnh của biết bao nhiêu thi sĩ, nghệ sĩ. Làm sao cầm lòng được mỗi khi thu về, những vạt nắng vàng nghiêng nghiêng qua vạt cỏ. Mùa thu với tiết trời dịu nhẹ khiến con người ta trút bỏ hết ưu phiền, lo toan bộn bề của cuộc sống thời hiện đại.
Mỗi khi mùa thu cựa mình, trong lòng tôi và bao người khác nữa lại bâng khuâng nhớ một thời đã qua và cảm nhận mùa thu hiện tại. Mong sao đất nước phồn thịnh, yên bình, thật viên mãn và hạnh phúc biết nhường nào. Kính thưa các bạn, trước khi khép lại clip này, xin mời các bạn nghe bài thơ Mùa Thu, Mùa Yêu, Mùa Cưới, tác giả Chu Long, đăng trên trang nhavan.net. Mùa thu, mùa yêu, mùa cưới, hàng phượng vĩ sắc hồng đâu còn thà, ve không còn êm ả tiếng hẹn nhau. Màu vàng non hương cúc mới non màu, hè cất nắng, thu áo thay màu tím. Mùa thu tới, hương mùa thu ngọt lịm, cố nếp non hương chín thả vị ngời. Hoa cúc vàng sắc cúc nhẹ nhàng rơi, hương vàng nắng ôm trời xanh vàng nắng. Sông mềm mại đôi bờ êm êm phẳng, ngóng hương thu đợi nắng thả vào lòng. Nuốt cái thèm ôm khao khát vào trong, mơ được ngắm khoảng mênh mông thu ấy. Mùa thu về, màu mùa thu đang nảy, chim tìm bầy, ong bướm lượn tìm hoa. Hai người yêu ta tính chuyện một nhà, mùa thu tới, mùa tình yêu, mùa cưới. Kính thưa các bạn, chúng tôi xin chân thành cảm tạ các quý bạn trang, quý bạn báo, quý tác giả đã giúp chúng tôi hoàn thiện clip này. Xin cảm ơn các bạn lại hạ cố ghé xem. Thân ái, kính chào các bạn.